Mến chào tất cả quý vị trên kênh Du lịch ẩm thực cùng Laura. Các món ăn với khoai tây, phô mai và xúc xích sẽ rất thích hợp với không khí lạnh. Vì mới trở về từ lễ hội phô mai brie ở Mơ nên Laura muốn mời quý vị vào bếp với món khoai tây cùng phô mai brie của Mơ nhé. Phô mai brie của Mơ gắn liền với hiệp sĩ brie của Mơ đây quý vị. Đây là một loại phô mai làm từ sữa bò nguyên chất. Phía bên ngoài thì phủ một lớp màu hơi vàng nâu, nặng trung bình khoảng 1,5 kg và đường kính là 27 cm. Để tạo ra một miếng phô mai brie của Mơ thì cần có khoảng 14 lít sữa bò và thời gian để sản xuất là 3 tháng thì sẽ thành phẩm. Miếng phô mai rất là mềm, có một lớp vỏ giòn nha quý vị. Nguyên liệu để làm món ăn ngày hôm nay thì gồm có là 300g phô mai brie, 700g sốt xít Toulouse, 200g mozzarella, 1 củ hành tây, 200g thịt hun khói, 2 kg khoai tây. Và đây là cái mù tạt ancien đó quý vị. Loại mù tạt này thì nó có vị chua thì nó sẽ làm dịu lại cái vị mặn của sốt xít nha quý vị. Và trong món ăn ngày hôm nay thì mình sẽ không sử dụng muối tại vì cái sốt xít nó rất là mặn rồi nha quý vị. Đầu tiên thì mình sẽ cắt nhỏ hành thành những miếng vuông nhỏ khoảng 1 cm. Sau đó thì mình cũng sẽ cắt nhỏ tất cả những thứ khác ra luôn ha mọi người. Mình sẽ để thêm vài lá nguyệt quế cho nó thơm. Và Laura sẽ bỏ thêm cái rượu vang trắng này nữa. Vì hôm nay không có mấy đứa nhỏ nó ở nhà đó mọi người. Dầu nóng mình cho hành vô mình xào. Rồi sau đó mình sẽ cho cái thịt hun khói vô. Mình xào cho thịt nó xanh lại một chút. Thì mình sẽ cho hết cái sốt xít vô ha mọi người. Rồi mình bỏ hết mấy cái lá nguyệt quế vô. Khi sốt xít nó xanh lại thì mình sẽ cho cái khoai tây vô nha mọi người. Mình cho vô 100ml rượu vang trắng. Đậy nắp lại và mình nấu ở lửa nhỏ trung bình. Là Laura sẽ để số 6 ha. Trong 30 phút. Sau 30 phút thì khoai tây cũng đã chín. Laura sẽ cho vào đây là 2 muỗng canh mù tạt ancien. Cuối cùng thì mình sẽ cho hết phô mai vô. Vậy là món ăn đã hoàn thành rồi nhé mọi người. Mình thích ăn nhiều phô mai nên là mình sẽ để thêm 200g mozzarella nữa. Mọi người nhớ chú ý để lửa nhỏ vì nếu không là mình sẽ bị cháy ở phía dưới nồi, dưới đáy nồi đó mọi người. Vậy là video của Laura hôm nay đã hết rồi. Món này mọi người có thể dùng bất cứ loại phô mai nào mà mình thích. Món ăn rất ngon với sự kết hợp giữa khoai tây, xúc xích, mù tạt ancien và rượu vang trắng. Ăn cùng với salad và bánh mì. Chúc tất cả mọi người có những bữa ăn ngon cho gia đình mình mỗi ngày. Bấm một nút like và một nút đăng ký để ủng hộ Laura nhé. Hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo. Bye bye!